có biết đâu, sao tôi biết giải được? Tôi đã quay được cả video cho các anh công an rồi mà chị vẫn chối. Anh Tư, em nhớ anh khóa mấy ngày công tác rồi đấy. Đấy, hôm nay chị đồng ý bảo là về đây giải thì anh ấy tỉnh lại, nào bây giờ cô lại nói thế này. Thì tôi nhớ anh đấy, tôi mới nói thế chứ. Không giải được rồi thì cháu tránh ra ngoài kia đi. Tránh ra ngoài đi. Không được đâu. Cháu tránh ra ngoài đi. Bây giờ cuộc là cô có giải được không? Tôi không muốn đi. Đi. Cái đứa đấy xuống đây nó bảo không giải, cái này vô cũng tư đấy. Thầy và giải nhưng mà tìm thầy này về giải rồi, nhưng vẫn chưa thấy tìm. Và lại thầy bảo lại lấy cái nước kia là cho nó uống, xong rồi một bát là nấu cháo cho ăn, rồi nó tới nước uống cho cháu ăn rồi mà vẫn chưa thấy tỉnh. Là không biết nó tỉnh dần là thế nào, không thấy ăn thấy lâu lâu là vẫn thấy như cũ, không thấy biến chuyển khác hẳn đấy. Để làm sao được? Bảo thầy này là cao tài nhất, vẫn chưa thấy được. Mà thầy là cũng bảo là 2 lần. Lần đầu thì nó vừa thôi, lần 2 thì nó cho nó tỉnh hẳn, không biết có được không. Thầy nó hứa như thế này. Không biết là cái đứa kia nó làm kiểu cách nào nó nặng thế này. Giờ nó cũng khó tìm lắm. Rồi cũng tìm, cũng làm được kiểu. Hôm qua thì thầy cũng đã giải rồi, mà anh chẳng thấy có tiến triển gì. Em cứ tưởng là thầy giải rồi anh sẽ tỉnh lại chứ. Chắc là hôm nay em phải đi lên trên gặp công an để thuyết phục cô gái kia để cô gái kia về giải cho anh thôi. Chứ để anh thế này tìm bao nhiêu thầy về giải cũng không được thế này. Bây giờ cũng hết cách rồi, chỉ còn mỗi cách đấy thôi. Đi lên đấy bây giờ cũng không biết là thuyết phục kiểu gì thì cô ta về giải cho anh nữa. Mà nhìn anh như thế này, em không biết làm cách gì để mà giúp được anh nữa. Bây giờ em chỉ muốn anh tỉnh lại và khỏe lại như trước thôi. Bố, Dạ? hôm nay bố ở nhà với bố để anh Tư nhé. Vâng, thế thì con đi đâu? Con chắc là con phải đi lên trên gặp công an một xíu đó ạ. Vâng. Con đi lên đấy xem là thuyết phục xem nhờ cả công an thuyết phục xem cô gái kia có về giải cho anh Tư không. Vâng. Nhưng bây giờ thì bố cũng đã tìm thầy mình nhiều thầy về giải rồi, bây giờ anh ấy chẳng có tiến triển gì. Vâng. Rồi không tỉnh lại cứ ngày nào cũng ngủ xong lại ngồi thì nói gì không biết thì con thấy thích được lắm. Vâng. Bây giờ cứ thử đi lên gặp cô ta xem, Vâng. thử xem cô ta có về giải cho không.
Nếu thế thì con cứ lên trên đấy là gặp công an, con là đề nghị công an là vào bắt cái đứa đấy khôi phục lại cho. Vâng. Con sợ cô ta còn muốn xuống thì chắc là phải nhờ anh công an hộ đưa xuống cơ bố ạ. Vâng. Nếu không được thì con cứ bảo nhờ công an phải đưa cái đứa đấy xuống. Ừ. Con đang nghĩ là đi biết là thuyết phục cô ta phải gì thôi. Vâng. Cô ta cũng muốn giải cho chồng con tỉnh lại rồi mà bây giờ mình đi nhờ cô ta thì khó lắm, không biết là nói kiểu gì được. Vâng. Thì con cứ con cứ bảo công an tức là đấy thì cái đứa đấy nó làm thế này thì bây giờ con thì cũng chưa tính thì vì là bảo công an tức là ủng hộ, tức là phải bắt cái đứa đấy xuống, không để đứa đấy nó làm cho nó khôi phục lại đấy thì mới được. Chắc phải làm như thế thôi. Vâng. Nếu bây giờ con lên trên đấy thì con cứ bảo công an ấy, tức là bắt công an phải khôi phục lại cái đứa đấy, thì đưa cái đứa đấy xuống thì công an phải đưa thì mới được. Còn một mình con là với cái đứa đấy thì xuống là tí đến nửa đường thì nó chạy đấy, một mình con lại không bắt được đâu, nó chạy đi là cái lúc đấy là khó đấy, công an cũng còn khó tìm mà bắt đấy, nó chạy trốn đấy. Một mình con thì chắc không dám đưa cô ta xuống đâu. Vâng. Con đi con sẽ nhờ anh công an hộ đưa xuống. Vâng, đấy, cũng phải nhờ công an cho nó, công an đưa xuống mới được. Ừ. Vâng. Thì bố ở nhà, thì bố trong trường anh ấy nhá. Vâng. Để ý giúp con Vâng. bây giờ con đi luôn. Vâng, thế con cứ đi, bố ở nhà tí bố khác trông. Rồi con đi xem Vâng. chuyện xong nhá. Vâng. Đứa con bây giờ nó ở cũng không yên con dâu ấy, lúc nào cũng nhớ đến con Tư, thì bố đi tìm thời về Đại thì cũng không thấy biến chuyển thế nào, thì con dâu thì lại nghĩ cái là không được thì lại lên trên đấy là đi gặp công an, không để cho công an nó tìm cách là dẫn cái đứa kia xuống thì cho nó làm cho có được không. Nhưng mà công an bảo là chắc chắn nó, công an đưa chắc chắn nó phải xuống rồi, không xuống cũng không được rồi. Nếu xuống thì làm cho nó có tỉnh không, nếu tỉnh là may mắn là tốt quá rồi, nhưng trở lại như ngày xưa là tốt lắm, mà sợ nó không tỉnh lại rồi cái đứa kia nó còn không làm nữa chứ. Nhưng mà chắc chắn công an bắt là phải làm, không làm cũng không được. Mà ở thế này cũng không ổn đâu, nghĩ cũng thấy khó lắm, mà con dâu cũng thấy thường lắm, cứ suốt ngày cứ chạy đi chạy lại suốt cả ngày, cũng mệt lắm rồi con dâu ấy, mà cũng phải đi, không đi cũng không được. Chào anh. Vâng, cô muốn. Em lên đây thì nhờ anh Việt, chồng em thì trước đưa về nhà ấy, thì anh ấy không tỉnh, nhà em có tìm thầy về để giải cho hết rồi nhưng mà anh ấy vẫn như thế, không tiến triển gì ấy, nên là hôm nay em lên đây muốn nhờ anh, xin các anh là cho đưa cô gái kia đi xuống nhà xem là bắt cô ta hóa giải cho chồng em, xem là cô ta có hóa giải cho không. Chứ bây giờ gia đình em cũng tìm rất là nhiều thầy về giải rồi nhưng mà các ông thầy đấy nói là không giải được ấy. Không biết là các anh có đồng ý để cho cô gái kia xuống nhà để giải cho chồng em được không? Em nói thế này, anh cũng nhất trí thôi, nhưng mà bây giờ liệu cô gái có giải được không? Cô gái kia thì chắc chắn là cô ta biết cách để giải nhưng mà chỉ sợ cô ta không giải thôi. Cô ta muốn giữ chồng em ở
thôi thì cứ cho thử xem, nếu được thì tốt, nếu không được thì tiếp tục để giam giữ cô ta. Qua quá trình anh cũng đã điều tra rất rõ cô ta rồi. Cô ta là còn rất là cứng đầu nên là không chịu khai về cái việc cái sự việc của cô ta đã làm đấy. Vâng. Đấy cho nên là anh vẫn phải giam giữ cho cô ta để xem cô ta có chịu khai không. Vâng. Đấy. Thế tí anh cứ để cho em nói chuyện với cô ta xem là cô ta có có đi hóa giải cho chồng em không. Nếu mà cô ta không đồng ý đi ấy, thì sợ tí đi lại mất việc của các anh ấy. Vâng. Nếu mà cô ta đồng ý đi thì em muốn nhờ anh là phải đi theo giám sát cô ta. Vì nếu mà một mình em đưa cô ta về thì sợ tí đến một đường thì cô ta bỏ chạy thì em một mình cũng không bắt được, nên là phải nhờ anh đi theo. Và nếu mà cho cô ta đi giải thì bọn anh vẫn phải giám sát đi theo sau. Vâng. Đấy, nhớ đâu thì cô ta chạy mất thì lúc đấy là làm lỡ việc của bọn anh, Vâng. phòng việc của bọn anh, cho nên là bọn anh phải áp giải theo sau. Vâng. Vâng. Thì bây giờ là em yêu cầu là bọn anh là đưa cô ta đi hóa giải đúng không? Vâng. Mà bây giờ phải nói chuyện trước xem là cô ta có đồng ý không. Phải Đúng rồi. trước. Nếu mà cô ta không đồng ý thì cô ta sẽ không chịu đi. Nếu mà cô ta đồng ý thì mình nói chắc là cô ta sẽ đi. Việc đấy thì anh cũng nhất trí thôi. Bây giờ cứ thử xem. Cứ thử nói chuyện với cô ta xem. Thì em nghĩ cô ta cứng đầu thế này, biết là cô ta có đồng ý hay không. Nếu mà cô ta không đồng ý thì bọn anh sẽ có biện pháp khác để xử lý cô ta. Vâng. Nên là bây giờ mình phải có biện pháp mạnh để mà dọa cho cô ta, xong rồi cô ta xem thế nào, có chịu khai không, có chịu giải cho chồng của em không. Bây giờ còn phải phụ thuộc là cô ta. Bây giờ thì em cứ gọi là gia đình thì em cứ đi nói chuyện nhẹ nhàng với cô ta xem cô ta có đồng ý theo như ý kiến của em hoặc không. Thì tí nữa anh sẽ dẫn em đi gặp cô ta, trực tiếp cô ta, còn nói chuyện như thế nào cho mình tìm tiếp. Vâng, thế bây giờ anh cũng đồng ý thế này thì anh dẫn em đi gặp cô ta, nói chuyện với cô ta trước xem như nào. Vâng. Bây giờ cứ đưa cô đi thử xem sóng. Tôi mời cô ra ngoài, gia đình có tiền mới gặp cô chứ. Thế cô gặp tôi có chuyện gì không? Có chuyện muốn mời chị chút. Là bây giờ tôi muốn nhờ chị về nhà để hóa giải cho chồng tôi. Anh ấy đưa anh ấy về rồi nhưng mà anh ấy không tỉnh lại được, nên là cũng tìm thầy về giải rồi, nhưng mà các ông thầy đấy nói là do chị làm, nên là chị phải đích thân chị về giải mới được. Nên là hôm nay tôi cũng lên đây xin anh công an cho chị đi về nhà tôi để mà giúp gia đình hóa giải cho anh ấy. Cái này tôi có biết đâu, sao tôi biết giải được? Thì chị làm cho anh ấy như thế thì chắc chắn là chị biết cách để mà giải. Bây giờ anh ấy cứ ngủ một chỗ, ngồi một chỗ thế này, anh ấy không được bình thường như trước. Chị cũng thấy rồi đấy. Bây giờ chị phải giải cho anh ấy để anh ấy tỉnh táo lại như trước đi. Chị không thể làm như thế với anh ấy được. Thì tôi có làm gì đâu mà tôi giải được. Chị làm rồi chị sao chị cứ không nhận. Tôi đã quay được cả video cho các anh công an rồi mà chị vẫn chối. Tôi cứ tưởng là các anh ấy giam giữ chị ở đây thì chị sẽ hối cải, sẽ hối lỗi. Nhưng mà không ngờ chị lại vẫn cứ khăng khăng nói như thế. Thì tôi có làm đâu mà tôi biết cách giải. Cái này bảo thầy về giải không giải được, bảo tôi sao tôi giải được cho chồng cô. Thì các ông thầy đấy nói đấy là do chị làm thì chắc chắn là chị sẽ có cách để giải.
thì tôi mới lên đây để tìm chị, để cho chị về giải cho anh ấy tỉnh lại, trở lại bình thường. Chứ bây giờ anh ấy cứ nằm một chỗ với lại ngồi một chỗ, chúng tôi nói cái gì thì anh ấy cũng không biết. Chị xem chị làm cho anh ấy thành ra như thế, chị không thấy khó xử được. Cái này tôi không làm nên tôi cũng chẳng biết cách giải được. Ui, con đi đâu đấy? Hả? Con đi đâu đấy? Con tỉnh à? Hả? Con? Dạ. Cái đứa kia mới nó làm thế nào? Bây giờ nó dậy nó lại đi lại này ra ngoài. Hay là tỉnh thầy nó làm nó cũng trúng một phần này. Thì thế đi nhưng mà vẫn chưa tỉnh. Thế đi được. Con này không đi bố à? Hả? Bây giờ con đi đâu? Con không đi nhá. Con bố ở nhà rồi nhá. Nếu không đi nữa con đây. Không đi nữa con. Với bố ở nhà nữa. Đi. Đi về với bố ở nhà nữa. Đi. Đi. Đi về nhà đi. Đi, con ngồi đi. Nó còn không biết thế nào. Biết cái đứa kia nó làm kiểu nào. Rồi nó lại không thấy tỉnh. Rồi nếu hôm nay thì nó sẽ thấy nó đi ra ngoài. Nếu nó muốn đi là thế nào. Đấy, hôm nay cũng mai đấy. Nếu con dâu bà lên trên đấy thì bảo ôm bố ở nhà coi. Thì đứng ở nhà coi đấy cũng mai đấy. Không thì đứa con nó đi ra ngoài kia thì mày tìm không thấy đấy. Đứa con không biết là tìm nó không thấy, sợ nó đi vào rừng hay đi đâu. Rồi gọi anh em tìm đấy là không thấy, mai con ở nhà coi đấy. Con thì con ngủ đi. Con nhé. Bố đưa con ngủ hả? Đi, con ngủ đi. Đấy. Con ngủ đây nhé. Bố đi bóc ít ngô để cho gà ăn đó. Đứa con này không biết đứa con gái kia nó làm thế nào bây giờ. Cứ như thế này thì nhìn thấy thường quá, nhưng mà không biết làm thế nào được. Con ơi, đi con cứ ngủ đây nhá. Đừng đi đâu nhá, đi đâu thì bố tìm không thấy nhá. Bố đi bó cái ngô đã, cho gà ăn đã. Đấy thì bây giờ gia đình cũng yêu cầu là em phải đi giải cho anh ta. Nếu không thì nếu mà cô không đi giải thì tôi tiếp tục là đưa cô vào đây để giam cô ở đây. Đã nói từ đầu rồi mà, đã nói từ đầu là tôi không làm gì, tôi cũng không làm gì anh Tư cả. Trong khi đấy anh Tư thương tôi, anh Tư khác về ở với tôi mà bây giờ cứ nói bảo tôi làm phép làm của gì đấy thì sao tôi biết được. Anh Chắc ấy... chắn cô sẽ có cách để mà giải cho anh ta, cho nên là cô yêu cầu cô đi làm nhiệm vụ của cô đi. Đấy. Tôi đây tôi không làm thì tôi sẽ không biết cách giải được. Chị đã làm như thế với anh Tư thì chị sẽ có cách để giải. Chẳng qua là chị không muốn giải cho anh ấy tỉnh lại. Vì chị sợ giải cho anh ấy tỉnh lại thì anh ấy sẽ không còn ở bên chị nữa. Nên là chị cứ khăng khăng không nhận tội của mình, không giải cho anh ấy. Tôi đã nói bảo tôi không làm thì tôi sao tôi biết cách giải được. Này, tôi nói với cô này. Thì bây giờ nhé, cô thì chắc chắn là anh Tư anh ấy vào đấy là chắc chắn là cô sẽ làm cái gì đó, là anh ấy đang mê man cho nên là không biết một cái gì cả. Thì theo anh ý tốt nhất là em nên đi giải cho anh ta đi. Bởi vì nếu mà em không giải đây thì em cứ giam ở đây thì nó mất thời gian của em. Và thứ hai nữa là em giải cho anh ta cho nó trở lại bình thường
xong là em vẫn còn cơ hội làm lại từ đầu em ạ. Cho nên là mình có thể là mình vẫn đi giải cho gia đình người ta đi, mình cứ làm phúc làm đức cho người ta đi, mình không nên làm như thế. Như thế là trở thành ảnh hưởng đến người khác. Đấy, mất uy tín của danh dự của mình. Đấy, cho nên là thôi tốt nhất là anh khuyên em là nên là đi giải với gia đình đi, cho gia đình đi. Đấy, thì nếu mà em giải được thì bọn anh sẽ thả em ra, chứ không phải là giam giữ đây làm gì nữa, đúng không? Đấy. Nhưng mà trong Vậy. khi đấy, nhưng mà em nói thật là trong khi đấy em không làm thì sao em biết cách giải được? Em nói thật là em không làm thì sao em biết cách giải được? Nếu mà giả sử em làm thì em giải được, mà trong khi đấy là em không làm sao em biết cách giải được? Thế như bọn anh nói, em không làm em sẽ không biết cách giải được. Đã tìm được thầy về làm mà thầy không làm được, mà bảo em làm thì em biết làm kiểu gì được, đúng không? Nếu mà em không đi giải đấy, em không giải cho gia đình ấy, thì nếu mà nó như thế nào thì anh có thể là anh vẫn giam giữ. Bây giờ tạm thời là em vẫn là trong bọn anh quản lý, nên là em cứ đi làm giải cho anh ấy đi. Đấy, nếu mà được thì pháp luật người ta còn khoan hồng cho em. Nếu mà không được thì em vẫn cứ về đây giam giữ trong thời gian để theo dõi, để xem anh ấy tư như thế nào. Đấy, bây giờ hiện tại là vẫn đang mê man như thế là bọn anh vẫn phải có trách nhiệm. Đấy, để mà lo sau khi anh Tư anh hồi tỉnh lại thì bình thường thì bọn anh mới thả bọn em ra. Đấy, nếu mà không được thì em vẫn phải giam giữ ở đây, em còn bị phạt hành chính, có khi em còn đi tù đấy. Anh khuyên thật đấy, bây giờ tốt nhất là đi giải cho gia đình đi. Em nói tóm lại là em không làm em sẽ không biết cách giải. Thì chị cứ đi giải để cho anh ấy trở lại bình thường đi. Chị đừng làm như thế. Chị cũng nghe anh công an nói rồi đấy, nếu mà chị làm cho anh ấy trở lại bình thường như trước thì chị sẽ không có tội, mà các anh ấy sẽ giảm nhẹ tội của chị. Trong khi đấy có làm đâu mà biết giải. Bây giờ chị cứ khăng khăng không nhận tội không giải thì chị cứ phải giam giữ ở đây. Bây giờ chị còn trẻ này mà cứ bị giam giữ ở đây thì chị cứ nghĩ thử xem. Thầy cao tay về đã không giải được, làm gì đến lượt tôi giải được, đúng không? Đã thu thập được bằng chứng các thứ rồi, cái đồ vật, cái gọi là em làm cái gì đấy anh đã thu được tăng chứng vật ở đấy hết rồi, cho nên là em cần phải đấy. Bây giờ em cứ suy nghĩ đi, nếu mà em không đi giải cho người ta thì em khác tự hối hận mình thôi. Bây giờ anh cứ thế là em vẫn phải giam giữ ở đây. Nếu mà em bây giờ em nhận đi làm đi giải cho người ta, thế thì anh sẽ có khoan hồng của pháp luật. Đấy, bây giờ nếu mà em không giải thì anh vẫn cứ giam giữ ở đây thôi. Đấy, trong khi đó là em còn rất trẻ. Đấy, em vẫn còn có cơ hội để mà làm lại từ đầu. Đấy, tương lai em còn rất dài, nên em không nên làm như thế cho người ta như thế. Chị đã quay được cả video rồi, chị làm cái gì rồi thì chị biết. Trong khi đó là video bằng chứng dành ở đây rồi, em có cái đến đâu là cũng không bao giờ bọn anh là nghe, cũng không bao giờ được. Đấy, pháp luật người ta đã vào cuộc, đã điều tra các thứ rồi. Đấy, nên là em cứ từ chối thì bảo là không phải là em làm, tại sao là trong khi đó cái lúc đấy là bọn anh vào là đã thu được cái tăng chứng vật chứng đấy dành đấy rồi. Đấy. Mà trong khi đấy cái video đấy em đang định nghĩ em đang nghĩ là do em này nó cắt ghép vào thôi, chứ còn cái đấy em không biết. Đấy là video do tôi đã quay thật, tôi đã mò ngoài để mà quay, chứ không phải là cắt ghép ở đâu đấy về. Thì cũng đưa cho các anh công an, thì các anh công an cũng đã kiểm chứng rồi, thì không phải là video cắt ghép. Ai biết được, đúng không? Ai biết được cái món video cắt ghép như kiểu cô với anh này nó thông đồng với nhau, trong khi đấy thông đồng với nhau cắt ghép thì sao? Sao chị lại có thể nói vu khống cho các anh công an như thế? Thì thời buổi bây giờ cắt ghép thì nó nhiều Em mà, nói đúng như không? thế là vi phạm pháp luật đấy. Công an làm gì mà là có quyền đi cắt ghép, đi lừa đảo người ta, người khác, làm hại người khác được. Đấy, chúng tôi sẽ làm đúng pháp luật, đúng quy định. Đấy, xử theo đúng pháp luật đấy. Cho nên là em phải sự thật, những cái việc gì em đã làm em phải nói rõ ra, đấy, đúng sự thật. Đấy, cái việc này là rất nghiêm trọng đối với anh gia đình với lại anh Tư đấy.
Đấy, hiện tại là bây giờ đã vẫn mê man không biết cái gì cả. Đấy, em phải bây giờ là em, nếu mà em không thừa nhận là em được làm, bây giờ em cứ khăng khăng như thế thì không bao giờ cô được ra ngoài đâu, cô mãi mãi sẽ giam ở trong này suốt đấy. Bây giờ cô nghiên cứu đi, suy nghĩ đi. Đang nói là tôi không làm thì sao tôi biết cách làm, mà trong khi đấy cái video đấy biết được cô quay giờ nào mà cô cắt ghép, đi cắt ghép kiểu gì, hoặc là cô với anh công an này thông đồng với nhau như cắt ghép video, hoặc là thông đồng với nhau thế nào thế nọ, ai biết được đúng không? Tôi không cần biết, tôi yêu cầu cô chấp hành và cô hợp tác với chúng tôi đấy, làm rõ cái vụ việc này. Nếu mà cô không mà cứ từ chối tranh cái là cô sẽ không bao giờ có cơ hội cô ra ngoài làm lại từ đầu đâu. Đấy. Thì trong cái đấy tôi không làm sao tôi biết cách giải được. Chị Cứ suy nghĩ một lần xem, coi như là chị làm việc tốt, việc thiện một lần đi, để bù đắp cái lỗi lầm mà chị đã làm với anh ấy. Sao chị lại có thể làm cho anh ấy như thế mà bây giờ chị lại cứ cãi bảo là chị không làm? Thì tôi đã nói từ đầu rồi, trong khi đấy là tôi đã nói từ đầu là tôi không làm, tôi không dùng cái gì hết với anh Tư. Trong khi đấy anh Tư yêu tôi thì anh Tư khác về tìm tôi rồi, anh đấy như thế thôi, sao tôi biết cách giải được? Thầy cao tay về giải rồi đã không giải được, làm gì tôi giải được đúng không? Anh ấy yêu chị mà anh ấy về ở với chị như thế thì cũng phải đi làm bình thường, nói chuyện bình thường chứ. Trong khi đấy chị đã làm cho anh ấy chỉ suốt ngày ngồi ở trong nhà, chị cứ điều khiển anh ấy, bảo anh ấy ngủ thì anh ấy ngủ, không anh ấy không cho anh ấy ra ngoài thì anh ấy không ra ngoài, thì như thế là chị nói là anh ấy yêu chị mà thì ở với chị ạ. Trong khi đấy tôi đã nói là anh đấy không chịu tiếp xúc với bên ngoài, là anh đấy không muốn ra ngoài để đi chơi thôi, chứ tôi cũng chịu. Trước kia anh ấy không phải là người như thế, anh ấy ở nhà thì anh ấy rất là khỏe mạnh và rất là hòa đồng với mọi người, chứ anh ấy không thu mình lại như thế, anh ấy không ở một mình như thế. Bây giờ dù chúng tôi đã đưa anh ấy về nhà rồi nhưng mà anh ấy ngày nào cũng chỉ ở như thế thôi. Chúng tôi có nói cái gì thì anh ấy như kiểu là không nghe thấy, không biết một cái gì hết. Tôi không biết trước anh đấy ở với cô là như thế nào, chứ ở với tôi là anh đấy như thế. Thì chị đã làm mấy cái chuyện xấu với anh ấy thì anh ấy mới trở nên như thế. Thôi tôi không biết gì đâu, tôi không liên quan gì đâu. Mà mình ra ở đây cũng được mấy hôm rồi, cũng thấy nhớ anh Tư lắm rồi ấy. Hay là mình cứ đồng ý để đi gặp anh Tư nhỉ? Thôi em ạ, bây giờ anh nói thế này, bây giờ em cứ đi làm thử xem, nhớ đâu thì được thì gia đình người ta còn ấy thả em ra. Đấy, thứ hai nữa là gia đình người ta cũng là cảm ơn em. Đấy, bây giờ thì mình cứ làm lòng tốt đi, mình làm người tốt đi, mình không làm người xấu nọ kia nữa. Bây giờ anh đấy thì bây giờ anh đưa em đi gặp gia đình nhà anh Tư, xong là em cứ thử làm thử xem, nếu mà được thì bọn anh sẽ thả em ra. Đấy, vì em là còn rất trẻ, còn có cơ hội làm lại từ đầu. Đấy, bây giờ em phải nghe lời anh cũng không làm gì cho em đâu, nhưng mà nếu mà gia đình người ta chưa như anh Tư đấy chưa khỏi đấy thì em vẫn cứ phải giam giữ ở đây đấy em ạ. Đấy, bây giờ cứ tốt nhất là cứ nghe lời anh, xong là đi giải cho người ta đi. Đấy, mình cứ làm lòng tốt đi. Đấy, bây giờ chị cứ nghe lời anh công an đi, và đi theo anh đến nhà tôi bảo cho anh ấy đi. Nếu mà anh ấy khỏi thì gia đình tôi sẽ yêu cầu các anh công an sẽ thả chị ra, sẽ không còn giam giữ chị ở đây nữa. Bây giờ coi như là chị làm người tốt đi. Đấy, gia đình người ta cũng nói thế rồi, tốt nhất là em nghe lời anh đi. Thôi được rồi, thế thì tôi tại sao anh với cả cô đi xem thử thế nào. Rồi, đấy, bây giờ mời cô đi. Thế thì đi theo tôi. anh đi theo nhé. Rồi. Bố ơi, con về rồi. Cháu về đây à? Đấy, cháu. Chào chú nhé. Vâng. Ở nhà đi. Hãy đi vào trong nhà đi. Anh Tư, em nhớ anh quá mấy ngày không gặp anh đấy. Ra đây xem nào. Đấy, chị xem.
đến đây rồi thì mấy ngày không gặp bây giờ anh nhớ anh cô quá. giải cho đấy. Anh Tư bây giờ nằm liệt ở giường này, mê man này, có biết gì đâu. Bây giờ đấy cô làm đi. Chị giải cho anh ấy để anh ấy khỏe lại đi. Đấy cháu đấy, bây giờ cháu làm Bây giờ- đứa con tôi như thế này thì bây giờ cháu phải làm Bây giờ tôi ngồi đây chờ cô làm giải không đấy. được đâu. Anh ơi, anh ngồi giận một tí đi. Ngồi quay ra đi. Đấy, bây giờ cô giải cho anh ấy đi. Đấy. Mời cô giải Sao? đi. Tôi có làm gì đâu mà tôi biết giải. Đấy, lúc nãy chị đồng ý bảo là về đây giải để anh ấy tỉnh lại mà bây giờ cô lại nói thế này. Thì tôi nhớ anh đấy tôi mới nói thế chứ. Tôi Tôi không có được làm đâu, gì đâu bây mà giờ tôi cháu giải phải được. giải đấy. Đấy bây giờ tôi yêu cầu cô phải làm đấy, làm rõ cái việc này. Giải để anh ấy tỉnh đi chứ. Thì tôi đã nói là tôi có làm đâu mà tôi giải được. Sáng nay và chị đã tìm được thầy cao tay rồi, đã không làm được sao tôi làm được. Thì lúc nãy chị cũng đồng ý bảo là về đây giải cho anh ấy rồi mà. Cả anh công an nữa nên là chị bảo là đồng ý nên là anh công an mới đưa chị về đây. Thì tôi phải kiếm cớ về đến thăm anh đấy chứ. Mấy ngày không gặp rồi tôi nhớ anh đấy lắm chứ. Hóa ra là chị kiếm cớ đấy để đùa chúng tôi à? Thì tôi có làm gì đâu mà tôi biết giải. Thế gì đấy, cháu làm như thế này bây giờ cháu phải làm cho nó khỏi đi đâu. Không đi thế này là không được đâu. Thì cháu có làm gì đâu mà cháu biết làm không? Nếu cháu không làm nó không như thế này đâu, trước nó không khỏe nó không như thế này đâu. Thì từ lúc anh đấy đi ở với cháu anh đấy cũng thế mà. Bây giờ tại cháu làm đúng như thế này đâu, bây giờ cháu phải làm cho nó tỉnh lại đâu. Cái này cháu không biết làm, cháu không biết giải luôn đâu ạ. Không được đâu, cháu phải làm đấy. Như vậy là cô là lừa chúng tôi, bảo là cô biết giải xong là lừa chúng tôi đi đến đây xong là đến gặp anh Tư phải không? Đúng rồi, tôi Đấy, nhớ anh bây đấy giờ đi ở với bây giờ cô tính đi. Nếu mà cô không làm được cái chuyện này thì chúng tôi tiếp tục đưa cô về đồn giam không? Về phòng giam tiếp tục không? Không thì để tôi cô có như này làm đâu không mà được. tôi biết giải. Để cô như thế này là cô sau này là cô tiếp tục lừa người khác ấy. Lúc Các nãy tôi chị nghĩ. đồng ý rồi bảo là giải xuống đây giải cho anh ấy rồi. Bây giờ chị về đây chị lại nói như thế. Thì tôi có làm gì đâu mà tôi biết giải. Tôi đã nói từ đầu rồi mà, tôi có làm gì đâu mà tôi biết giải. Thế lúc nãy chị đồng ý xuống đây làm gì? Thì tôi phải kiếm cớ để xuống thăm anh đấy chứ. Tôi đã mấy ngày không gặp anh đấy tôi nhớ lắm chứ. Anh Tư mấy ngày nay anh có khỏe không? Chị làm cái gì đấy? Chị đã không giải cho anh ấy rồi, chị còn về đây ngồi gần anh ấy làm gì? Chị đứng dậy đi. Lúc nãy rõ ràng bảo là về đây giải cho anh ấy rồi, còn bây giờ chị làm cái gì này? Thời gian này Chị đứng dậy đi. anh có khỏe không anh Tư? Thế bây giờ chị giải cho anh ấy để anh ấy tỉnh lại đi. Không đừng về ngồi gần anh ấy làm gì. Thì tôi đã nói rồi, tôi có làm gì đâu mà tôi giải được. Thì rõ ràng lúc nãy chị có đồng ý bảo là xuống đây để giải cho anh ấy. Thì anh công an cũng mất công đưa chị xuống đây mà bây giờ chị xuống đây chị lại nói như thế à? Thì tôi đã nói rồi, tôi nhớ anh đấy thì tôi phải kiếm cớ xuống đây để thăm anh đấy chứ. Sao chị có thể nói dối để anh công an cũng mất công mất việc xuống đây chứ? Bây giờ xuống đây chị lại nói một kiểu khác. Tôi có làm đâu mà tôi biết cách giải. Bây giờ chị nhìn anh ấy xem, anh ấy như thế này thì dù chị có nói gì thì anh ấy có biết không? Chị phải làm cho anh ấy tỉnh lại bình thường như trước đi chứ. Không giải được rồi thì cháu tránh ra ngoài kia đi. Tránh ra ngoài đi. Không được đâu. Cháu tránh ra ngoài đi. Đấy. Cháu này Thì sao cô nghiêm túc vào nhá. Đấy, cô có giải được không? Có giải được thì giải. Đấy bây giờ là bố của anh Tư cũng đứng ở đây rồi. Đấy, bây cháu làm thế này giờ là không được đâu. Thì cháu có làm gì đâu mà cháu giải được. Cháu có làm cái gì anh đấy đâu. Đấy bây giờ có công an đấy. Đấy. bây giờ tôi đề nghị cháu là làm cô không phải phải giải cho anh ấy cho tỉnh người đi. Có làm gì đâu mà biết giải. Đã nói từ đầu là có làm gì anh đấy đâu. Chị không giải cho anh ấy thì chị đi Đúng ra rồi, chỗ khác bây giờ không? cháu tránh ra đi. Không được đâu. Đi ra chỗ khác. Ừ. Đây, bây giờ chị... Đấy, cháu công an hối đi. Hối dưới đi. Cô không được vào đấy, mà cô không giải được thì chúng tôi bắt buộc Đấy. chúng tôi lại đưa cô về trại giam. Cô rõ chưa? Thả tôi ra đi, tôi có làm gì đâu, thả tôi ra. Không phải đâu. Cô À, bây tôi ra giờ, đi. Bây giờ rốt cuộc là cô có giải được không? Thì đã nói rồi mà, có làm gì đâu mà giải được. Tại sao là nãy cô còn bảo là cô giải được mà cô lại lừa chúng tôi ra đây là cô mượn cớ để thăm anh Tư à? Đến chơi anh Tư à?
Đúng rồi, tôi bảo rồi mà tôi nhớ anh đấy nên tôi mới muốn kiếm cớ để xuống thăm anh đấy. Thật thế sao? Đấy. Vậy là cô là phạm pháp rồi. Lúc đấy rõ ràng cô bảo là đồng ý xuống đây để giải cho anh đấy rồi, bây giờ xuống đây cô lại làm một kiểu khác, cô lại nói một kiểu khác. Có biết giải đâu, đã có làm gì đâu mà biết cách giải. Chắc chắn là cũng phải cháu làm rồi. Bây giờ cháu phải giải đi, không giải được không được đâu. Cháu nói từ đầu rồi cháu không biết cách Thì giải. hôm nọ con đã quay video rồi con cũng lấy về cho Tại bố sao là xem cô rồi làm đấy. được mà cô không giải được? Có làm đâu mà biết cách giải. Hôm nọ đứa con dâu cũng quay video rồi, cũng nhìn thấy cái cách của cháu làm rồi. Đấy, bây giờ cháu phải giải đấy. Cái video để cháu đăng cháu Hôm nọ cũng đưa, cháu nghi là cắt ghép rồi không ạ? hôm nọ cũng đưa cho công an xem rồi. Đấy, cháu công an cũng xem hết rồi. Đấy, tôi đã thu thập bằng chứng đầy đủ hết rồi. Thả Trình tôi bày ra thì đi, có thả hết tôi rồi. ra đi. Đấy, Thả tôi ra. Bây giờ chị không giải cho anh ấy, không thả chị ra đâu. Đấy, bây giờ cô có nhận giải không hay là thế nào? Nói rõ để tôi còn biết, không thì tôi lại đưa cô về lên phòng giam ấy. Đã nói từ đầu là có làm gì đâu mà biết cách giải. Đấy, bây giờ tôi cho cô cơ hội cuối cùng, cô có giải được không? Tôi không có thời gian vòng vo cô ở đây đâu. Các anh thả tôi ra thì tôi mới giải được cho anh đấy chứ. Rồi, thế thì cô đi làm đi. Đấy. cháu đi làm đi. Anh Tư, anh còn nhớ em không anh Tư? Đấy, Anh Tư, chị bảo giải Đấy, cho chồng con giải. là sao lại đi ngồi gần anh ấy lại hỏi anh ấy thế làm gì? Anh ấy có biết gì đâu. anh Tư, anh còn nhớ Giải em cho không? anh ấy đi. Chị đứng ở đây. Chị giải cho anh ấy đi. Nếu mà không giải cho anh ấy thì anh công an lại áp giải chị về đồn đấy. Đấy, bây giờ cô đi vào giải đi. Anh Tư, còn nhớ em không? Anh Tư, Chị đứng im ở đây để giải cho anh ấy đi. tôi có làm gì anh đấy đâu mà tôi giải được. Thế cô nhất quyết là cô không giải được phải không? Thế tại sao là cô lại lừa chúng tôi đưa cô về đây, sau là mượn cớ để cô thăm anh Tư phải không? Đúng rồi, tôi có biết cách giải đâu thì tôi nhớ anh đấy tôi phải kiếm cớ Thế để bây giờ cho tôi tiếp tục là đưa cô về Chị trại bây giam giờ đi đi. đưa về Đi. đồn đi. Đúng rồi, rồi đưa về đâu Không đi. cho đây, đưa phòng vo đây đâu. Đi về. thả tôi ra đi, tôi không muốn đi. Đi, không được đâu. Tôi không muốn đi. Đi. Lại lên, Cô chống đối à? cháu lại đưa lên đồn đi mẹ. Lại đi vào giam đi. Cái đứa con gái này nó cũng khó đấy. Người đã bảo công an đã dẫn giải xuống đến đây rồi. Bảo nó giải nhưng mà nó không chịu giải chứ. Bây giờ không biết làm thế nào được. Giờ mình cũng thấy buồn lắm rồi đấy. Bảo nó làm nó không chịu làm. Không biết thế nào, nó nghĩ như kiểu nào đấy, nó sở lù hay là thế nào đấy. Nó không chịu làm đâu. Bây giờ là cho công an giải đi lên đồn. Đấy, dẫn giải lên trên đồn đấy. Để đấy giam thì mới lại hỏi xem nào. Xem có được không? Nếu được thì lại bắt được vào công an lại đưa, trực tiếp lại đưa xuống. Bắt nó phải giải bằng được thì mới được thôi. Không thì thế này là không được đâu. Bố ơi, bố ngồi xuống đây đi. Bố cứ bình tĩnh đi, bây giờ thì lúc nãy con lên trên kia thì cô ta cũng đồng ý bảo là xuống đây để giải cho anh Tư, rồi con không ngờ là cô ta xuống đây cô ta lại làm thế này. Thế thì lúc nãy lên, con lên trên đấy là với công an là cái đứa cháu này bảo nó xuống nó giải cho á. Vâng, lúc đầu thì cô ta cũng khăng khăng bảo là không xuống đâu. Cô ta bảo là không biết gì, không biết cách giải, cô ta không được làm gì với anh Tư đâu, nên là cô ta bảo không xuống. Xong là cái anh công an lại khuyên nhủ cô ta, nên là cô ta cũng đồng ý bảo là theo xuống đây để giải cho anh ấy. Nhưng mà không ngờ, con cũng không ngờ là cô ta lại thay đổi nhanh này, xuống đây thì lại bảo là không biết cách giải, cô ta không được làm gì. Bây giờ thì anh công an lại mất công áp giải đi áp giải về, giờ con cũng thấy ngại với anh công an quá. Con thấy rõ ràng cô ta đồng ý rồi. Thế thì nãy nó đứa cháu ở trên kia nó nói giải thì đáng lẽ nó xuống đây nó phải giải cho thì mới được chứ. Vâng. Xuống đây thì nó lại làm thế này, nó lại chối nọ chối kia, thế này là cũng không được đâu. Vâng. Bây giờ thì cô ta cũng đồng ý giải này, giờ mình không biết phải làm cách nào bố ơi. Thầy cũng đã đi tìm hết thầy để giải cũng không được thế này. Rồi, thầy là bố cũng tìm hết rồi, là cao tài cũng tìm hết rồi, thầy giải rồi, cũng không được. Bây giờ đấy là bảo cái đứa cháu công an đấy, bắt cái đứa này là phải giải cho mới được thôi.
nếu nó không làm thế này là không được đâu con ạ. Vâng, lúc nãy thì công an cũng khuyên rồi, khuyên cô ta hết cách rồi mà cô ta cũng bảo đồng ý về đơn giải, bây giờ xuống đây lại làm thế này. Lúc nãy cái đứa đấy xuống đây nó bảo không giải thế này, bố cũng tức đấy. Chẳng qua là có đứa cháu công an đấy thì bố mới kiềm chế rồi. Không thì bố cũng thấy tức lắm rồi đấy, nóng lắm rồi đấy. Vâng. Về nó lại nói thế nọ thế kia, nó bảo nó không biết, không phải nó làm, nhưng mà chính thức là cái đứa này nó làm đấy. Vâng, bây giờ bố cứ bình tĩnh đi. Giờ đủ có tức giận với cô ta thì mình cũng chẳng làm gì cô ta. Bây giờ không biết làm cách nào để khuyên cho cô ta giải được cho anh Tư là được rồi. Vâng, bây giờ đấy cũng bảo cái đứa cháu công an huyện kia, tức là bảo đấy nó cố gắng, tức là bảo kiểu cách nào, tức là cho cái đứa cháu kia là phải giải bằng được thì mới được, không thì cứ tình trạng thế này là cũng không được đâu. Vâng. Thôi bố ạ, bây giờ thì cứ chờ các anh công an xem anh công an có khuyên được cô gái kia không. Bây giờ thì cô ta xuống đây nói như này thì mình cũng không biết cách gì khuyên này. Bây giờ bố cứ ngồi đây ngồi quạt cho nó mát đi. Vâng. Bố bình tĩnh lại đi, đừng tức giận làm gì hại sức khỏe. Vâng. Con đi vào trong xem chồng con nữa. Vâng, thế con cứ đi vào xem con Tư.